Lâu rồi mới đi câu lại nè cả nhà. Mới bỏ tàu xuống giờ trần mình mất ăn đi lớn. Đi parking nè. Bây giờ sẽ đi tới để lấy cây này. Đi câu thích thu không ạ? À? Trắng coi cái con cua đá nè, nó to thiệt là to, cái cạn đó kìa.